Hello, xin chào tất cả mọi người. Thì ngày hôm nay mình sẽ giải thích chương trình này, và đây là cái hình mẫu của cái chương trình. Thì mình sẽ giải thích như sau. Ví dụ một của chúng ta là gồm có là O0001 là cái tên của chương trình, N10 là cái số thứ tự, G50S1500 là cái tốc độ gia hạn cái trục chính của chúng ta, và T0100 là gọi cán giao số 1 nhưng mà chưa gọi cái phần ở phía sau là 00, là chưa gọi cái bảng offset. M42 này thì có tùy theo máy nên là mình không bỏ qua nhé. Về G96 S180 M3 nó sẽ quay với tốc độ là 180 với là M3 thuận chiều kim đồng hồ, và ở dưới là G0X 100.5 nghĩa là Z5.T0101 M8. M8 là bật nước, nghĩa là con dao của chúng ta là T1, T0101 nghĩa là con dao của chúng ta là T01, và Z5 nghĩa là cách mặt phôi. Đây là cái vị trí của hệ tọa độ của chúng ta là đầu tâm phôi, thì nó sẽ cách mặt phôi là 5 chấm, và X của chúng ta là 100 chấm, X 100.5 thì nó sẽ là vị trí phôi của chúng ta là 100, thì nó sẽ cách ở trên mặt phôi là 100 x 100.5. Và con dao của chúng ta sẽ cắt vào phôi với lệnh là G01 Z-95 chấm và F 0.25. F 0.25 này là tốc độ cắt khi mà đi bằng G1 này. Còn mà Z-95 nghĩa là khi nó nằm ở con dao chúng ta ở nằm vị trí này, và nó sẽ là cắt vào đây là 95, thì chúng ta lấy 50 cộng 30 cộng 15, thì tính từ cái hệ tọa độ này của chúng ta nó sẽ cắt vào là 95, trừ 95. Và G0U2 chấm và Z0.5 nghĩa là G0 nghĩa là khi con dao của chúng ta đang nằm ở vị trí này thì nó sẽ là nhấc lên. U2 chấm nghĩa là nó sẽ nhấc lên theo chiều U này, thì nó sẽ là nhấc lên theo chiều X, nó sẽ là nhấc lên cái chiều X của chúng ta, thì là ở đây là G0U2 chấm. Thì ví dụ như ở đây là U2 chấm thì sẽ là lấy cộng 100.5 này cộng với 2 chấm này thì sẽ là ra cái tọa độ của chiều X là bằng cái chiều X. Thì nhưng mà U là cái hệ tọa độ tương đối, con dao của chúng ta đang nằm ở vị trí là trừ 95, thì U của chúng ta sẽ nhấc lên theo chiều X, thì nó sẽ lấy cái điểm trước đó làm cái tọa độ và nó sẽ nhấc dao lên với là U2 chấm, và Z của chúng ta là 0.5, thì nó nhấc dao lên và đi ra ở phía ngoài này bằng cái tốc độ G0 là cách mặt phôi của chúng ta là 0.5. Thì là hiểu về cái U là gì ở trong cái bài này. Mọi người thắc mắc cái gì thì có cái vào cái phần mô tả, và có cái số điện thoại mọi người có thể là nhắn tin vào đấy, thì mình có thể là hỗ trợ về cái phần này.